GSGO xin được chào các bạn. Không quân là lực lượng chiến lược vô cùng mạnh mẽ trong quân đội. Khi tấn công tác chiến, nó là thế lực gây kinh hoàng cho các lực lượng trên biển, trên bộ của kẻ thù. Thế nhưng, khi trở về nằm ngoan ngoãn tại căn cứ, nó lại là mục tiêu ưa thích của quân đội đối phương, đặc biệt là các lực lượng đặc nhiệm, biệt kích. Có rất nhiều kinh nghiệm của các nước về phòng vệ các căn cứ không quân tiền tuyến khỏi bị tập kích bởi hỏa lực bắn từ mặt đất. Gần đây nhất là kinh nghiệm của Mỹ ở Afghanistan, Iraq. Còn xa hơn là các kinh nghiệm xương máu của Mỹ trong chiến tranh Việt Nam. Tất nhiên, ở đây chúng ta chỉ xét hoàn toàn trên khía cạnh chiến thuật quân sự, còn mục đích và tính chất của các cuộc tập kích này là rất khác nhau. Quay trở lại năm 1943, Washington đã có một số hành động ở Đông Nam Á nhằm chống lại quân Nhật đóng ở đây. Một lãnh tụ của Việt Nam lúc bấy giờ là Hồ Chí Minh đã nhận thấy Mỹ đang muốn đóng vai trò lớn hơn ở khu vực Thái Bình Dương. Hồ Chí Minh đã làm tất cả để thiết lập mối quan hệ với Mỹ thông qua việc giải cứu các phi công gặp nạn trong chiến tranh với Nhật Bản, cung cấp các tin tức tình báo cho Mỹ, tuyên truyền chống Nhật. Đổi lại, phía Mỹ đã giúp đỡ y tế, cung cấp vũ khí, phương tiện liên lạc, cố vấn và huấn luyện quân đội quy mô nhỏ cho Việt Minh. Ngày 28 tháng 2 năm 1946, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã gửi thư cho Tổng thống Mỹ Harry Truman kêu gọi Mỹ can thiệp khẩn cấp để ủng hộ nền độc lập non trẻ của Việt Nam, nhưng không được hồi đáp vì Mỹ xem Hồ Chí Minh là người theo phe quốc tế cộng sản. Cuối tháng 9 năm 1946, Mỹ rút tất cả các nhân viên tình báo tại Việt Nam về nước, chấm dứt quan hệ với chính phủ Hồ Chí Minh. Người Mỹ định can thiệp vào Việt Nam trong năm đó nhưng chưa được do bận cùng quân đội Tưởng Giới Thạch chống lại quân đội Mao Trạch Đông. Tại Mỹ đầu thập niên 1950, các thế lực chống cộng cực đoan lên nắm quyền. Chính phủ Mỹ lúc đó khiến công chúng nghĩ rằng những người cộng sản là mối đe dọa lớn đối với an ninh quốc gia. Giai đoạn đó, Mỹ muốn lợi dụng Pháp để tiêu thụ bớt số vũ khí còn dư bởi năng lực sản xuất vũ khí của Mỹ chưa kịp hạ xuống sau chiến tranh thế giới thứ hai, cũng như để tránh tổn thất nhân mạng cho Mỹ. Về sau, khi thời cơ chín muồi, lúc Pháp thất thế trước Việt Minh, Mỹ đã chính thức thay Pháp để can thiệp trực tiếp vào Việt Nam với lực lượng bao gồm cả lục quân, thủy quân và không quân. Trong suốt quá trình chiến tranh ở Việt Nam, vấn đề bảo vệ căn cứ không quân khỏi bị tấn công từ bên ngoài luôn là vấn đề tốn rất nhiều giấy mực cho quân đội Mỹ. Ai cũng hiểu rằng vấn đề phải được giải quyết một cách tổng thể, từ thành lập các vành đai an toàn từ lớn đến nhỏ xung quanh sân bay, tăng cường tuần tra, trinh sát v.v. Tuy nhiên, kinh nghiệm ở chiến trường Việt Nam cho thấy không có một biện pháp bảo vệ nào là hoàn hảo và không có gì đảm bảo rằng sẽ không bị tấn công bởi quân đối phương. Bởi đối thủ của Mỹ vốn là người bản địa, có kỹ năng du kích với những đòn hiểm, bất ngờ, táo bạo hoặc tấn công bằng các đội đặc công, thậm chí sẵn sàng cảm tử để hoàn thành nhiệm vụ. Ở Việt Nam, người Mỹ đã phải bảo vệ căn cứ của mình bằng cách đào các hầm trú ẩn, các khoang ụ chứa máy bay, chôn xuống đất các hầm chứa nhiên liệu và vũ khí, tăng cường ngụy trang máy bay, đồng thời không thể thiếu các trạm máy quan sát bên ngoài. Theo số liệu của quân đội Mỹ từ năm 1962 đến năm 1973, ở Việt Nam họ đã chịu thiệt hại do pháo kích hoặc đạn tên lửa là 393 máy bay và trực thăng bị phá hủy, 1.185 chiếc khác bị hư hỏng ở nhiều mức độ khác nhau. Còn thiệt hại của quân đội Việt Nam Cộng Hòa từ năm 1964 đến năm 1973 là 25 máy bay và trực thăng bị phá hủy, 305 chiếc khác bị hư hỏng. Số liệu về thiệt hại và hư hỏng cứ tăng dần lên, cho dù các biện pháp bảo vệ và phòng chống cũng được tăng cường và hiện đại hơn. Năm bị thiệt hại nhất của Mỹ có thể nói là năm 1968. Trong năm đó, trên mặt đất, chỉ riêng số máy bay và trực thăng của không quân Mỹ bị phá hủy và hư hỏng do bị quân giải phóng tấn công đã lên đến 500 chiếc, mặc cho các biện pháp bảo vệ và chia lẻ các máy bay ở các căn cứ khác nhau. Trong toàn bộ thời gian chiến tranh Việt Nam, các căn cứ không quân Mỹ ở miền Nam Việt Nam đã bị tấn công 475 lần, riêng sân bay Đà Nẵng bị 95 lần, trong đó có 457 lần là bị tấn công bằng pháo cối, pháo và đạn tên lửa. Đã có 6.163 phát bắn từ cối, pháo và đạn tên lửa. Kinh nghiệm cho thấy từ những lần bị tấn công, thậm chí không lớn, nhưng với các lực lượng đặc nhiệm được huấn luyện thành thạo kèm thêm một chút may mắn, thì thiệt hại mà đối phương mang tới cho không quân Mỹ vẫn là rất đáng kể.
Chỉ bằng cối 82 ly với vài viên đạn cũng gây cho một căn cứ không quân những thiệt hại ghê gớm cả về người và trang bị, cho dù quân đội Mỹ đã đào hầm làm ụ cất giấu máy bay, khí tài. Theo các báo cáo hồi đó của quân đội Mỹ, thì 93% những lần quân giải phóng tấn công là bắn đến 40 phát cối hoặc là đạn tên lửa. Từ năm 1966, quân giải phóng sử dụng đạn tên lửa 107 ly của Trung Quốc và đạn tên lửa 140 ly của Liên Xô. Từ năm 1967, sử dụng thêm đạn 122 ly của Liên Xô. Lần cuối, quân giải phóng bắn từ khoảng 11 km đến căn cứ không quân Mỹ. Rất dễ thấy là để làm thiệt hại một máy bay Mỹ, lực lượng quân giải phóng chỉ cần bắn 4 phát cối hoặc đạn tên lửa. Một lần là đêm 31 tháng 10, rạng sáng ngày 1 tháng 11 năm 1964, quân giải phóng đã dùng 6 khẩu cối 82 ly tấn công sân bay Biên Hòa. Họ đã bắn cấp tập 65 phát đạn trong vòng 20 phút từ khoảng cách 1,4 km đến sân bay, chứng tỏ đường ngắm rất chuẩn và kết quả thiệt hại rất nặng nề. Quân giải phóng cũng làm cháy 5 máy bay ném bom B-57B Martin Canberra của không quân Mỹ, làm hư hại 15 chiếc B-57B khác, 3 chiếc A-1H và 4 chiếc trực thăng cũng nằm trong danh sách bị hư hỏng. Riêng một chiếc A-1H bị trúng đạn rơi vỡ tan tành ngay tại đầu đường băng khi có ý định cất cánh khẩn cấp tháo chạy khỏi đợt tấn công. Thiệt hại đối với B-57 là do các máy bay này đứng quá gần nhau trên một bãi đỗ trống. Ngoài ra còn 4 lính Mỹ bị chết và 74 lính khác bị thương. Bên phía quân giải phóng có 2 đặc công tử trận. Với máy bay B-57B ở sân bay Biên Hòa, còn xảy ra một vụ tai nạn khủng khiếp nữa là vào ngày 16 tháng 5 năm 1965. Một chiếc B-57B bốc cháy khi chuẩn bị cất cánh. Nó gây ra vụ nổ liên hoàn cho các máy bay đã được nạp nhiên liệu và mang bom đứng bên cạnh. Một quả bom gần 300 kg đã nổ tung và một lượng dầu tương đương 50.000 gallon cũng bùng cháy theo. Kết quả của tai nạn là 10 chiếc B-57B, 15 chiếc A-1H, 1 chiếc F-8U bị hủy hoại, 30 chiếc A-1 bị hư hại, 26 người chết và hơn 100 người bị thương. Đêm 7 tháng 2 năm 1965, một đơn vị quân giải phóng là C-30 thuộc E-409 gồm khoảng 300 người với 4 khẩu cối 82 ly đã tấn công sân bay Cam Lộc gần Pleiku. Đơn vị này đã vượt được qua hàng rào dây thép gai vào đến bên trong sân bay. Từ cối 82 ly họ bắn 70 phát đạn, đồng thời các chiến sĩ đặc công áp sát đến máy bay đặt bom. Kết quả là 6 chiếc máy bay bị hủy diệt, gồm một chiếc vận tải CV-2 và 5 chiếc trực thăng Bell UH-1B, làm bị thương 20 chiếc trực thăng khác, trong đó có 3 chiếc phải vào danh sách loại bỏ, một chiếc UH bị bắn rơi. Thiệt hại về người của quân đội Mỹ lần này là 7 người chết và 126 người bị thương. Ngày 4 tháng 12 năm 1966, một đội đặc công của quân giải phóng được pháo cối yểm trợ đã tấn công sân bay Tân Sơn Nhất. Theo báo cáo của quân đội Mỹ thì có khoảng 60 phát cối được bắn ra và họ cho rằng chưa thực sự hiệu quả khi chỉ làm hư hại 2 máy bay là RF-101C và RC-47, một trực thăng vận tải CH-3C và 17 trực thăng khác bị hỏng không đáng kể. Trận sân bay Biên Hòa năm 1967 diễn ra vào tối ngày 11 tháng 5 khi Trung đoàn Pháo phản lực 724 của Quân đội Nhân dân Việt Nam sử dụng súng 54 khẩu DKB bắn nhiều quả rocket vào sân bay này, làm rất nhiều máy bay cùng nhiều phương tiện kỹ thuật chiến tranh, kho tàng, vũ khí, khí tài tại đây bị phá hủy. Nhiều phi công quân nhân của quân đội Hoa Kỳ và Việt Nam Cộng Hòa bị thương vong. Đây là lần thứ 3 sân bay này bị Quân đội Nhân dân Việt Nam tấn công. Vào thời điểm bị tấn công, tại sân bay có khoảng 200 máy bay, khoảng 5.000 quân Mỹ và Việt Nam Cộng Hòa. Súng DKB trong trận đánh đó là súng do Việt Nam tự chế tạo bằng cách sử dụng ống phóng và đạn của pháo phản lực BM-14 hoặc BM-21 do Liên Xô chi viện cho. Ngày 15 tháng 7 năm 1967, quân giải phóng đã dùng hỏa tiễn 122 và 140 ly tấn công sân bay Đà Nẵng. 83 đầu đạn tên lửa do Liên Xô sản xuất được bắn ra, 10 máy bay bị cháy, 49 chiếc khác bị hư hỏng, 8 người chết và 175 người bị thương. Sau lần bị tấn công và tai nạn tại sân bay Biên Hòa cũng như các sân bay khác, năm 1965, Bộ Quốc phòng Mỹ quyết định tập trung cho xây dựng các khoang để chứa và bảo vệ máy bay. Bắt đầu vào tháng 8 năm 1965 đến ngày 30 tháng 6 năm 1967,
người Mỹ đã xây dựng 506 khoang đứng lẻ hoặc thành nhóm. Đến năm 1969, họ đã xây được 1.000 khoang như vậy. Chuẩn của khoang là tường cao 3,7 m, dày 457 mm, bọc thép hai bên, giữa là bê tông. Ngoài ra họ còn xây dựng thêm các nhà vòm để chứa máy bay và các khí tài của không quân. Riêng ở căn cứ Đà Nẵng, tổng chiều dài của các bức tường khoang bảo vệ máy bay lên đến 12 km. Các kho chứa bom đạn được đào sâu vào lòng đất, các hố chứa thùng nhiên liệu được bảo vệ bằng các bao tải cát tạo thành các bức tường. Rất nhiều loại khoang, nhà vòm bảo vệ máy bay được xây dựng theo thiết kế đặc biệt từ năm 1968 trong chương trình Concrete Sky của người Mỹ. Chương trình này nhằm phòng thủ cho máy bay, khí tài ở các căn cứ không quân Mỹ tại miền Nam Việt Nam. Theo thiết kế, nó có thể chống lại được đạn 122 ly bắn thẳng. Từ tháng 10 năm 1968 đến tháng 1 năm 1970, người Mỹ đã làm được 373 ụ và khoang như vậy. Nhưng thật sự họ vẫn không bảo vệ được hiệu quả máy bay cũng như khí tài của mình. Rõ ràng, dù chênh lệch lực lượng, nhưng những biện pháp du kích mưu trí, táo bạo của quân giải phóng miền Nam Việt Nam đã mang lại hiệu quả lớn, giáng cho không quân Mỹ những đòn sấm sét. Đây là một trong những lý do chính gây cho người Mỹ những tổn thất vô cùng lớn về chi phí tài chính, cũng như thiệt hại về người, giảm đáng kể khả năng tấn công leo thang phá hoại miền Bắc Việt Nam. Nó khiến người Mỹ phải suy nghĩ, nhanh chóng đi dần đến quyết định rút quân khỏi một trong những chiến trường khốc liệt bậc nhất thế giới này. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.